Ủa, hai người này còn đi với nhau tới ngày chiếu phim nổi không vậy? Nếu bạn từng ở trong fandom William S từ giai đoạn đầu, câu này nghe có vẻ không hề vô lý đâu. Bởi trước khi có fan kênh cháy vé, trước khi Wetty xuất hiện khắp nơi, trước khi Tempo khiến người ta mất ngủ, William với S từng bước vào pairing này trong một bầu không khí khá căng. Người phản đối có, người nghi ngờ có, người nhìn S rồi hỏi, anh này từ đâu ra vậy? Cũng có. Còn bây giờ thì sao? Hai người có fan meeting quốc tế, fan kênh riêng, dự án mới, smart code, fandom riêng và cứ đứng cạnh nhau là mạng xã hội lại khởi động chế độ khám tử không lương. Plot tip nằm ở đó, William S không phải kiểu pairing vừa công bố là được cả thế giới ôm vào lòng. Họ phải đi một vòng khá gập ghềnh rồi mới tới ngày hai người đứng cạnh nhau trở thành một chuyện quá quen. Và hành trình đó mới đáng để review. Chứ nếu chỉ đếm số lần nhìn nhau rồi hát chemistry quá trời thì Uni làm 3 phút đã hết video, về sớm ăn cơm luôn. Chốt trước một chuyện cho đỡ tới đoạn comment có người cầm dép chạy vào. William S là pairing chuyên nghiệp giữa William và S. Còn hai người có đang yêu nhau ngoài đời hay không thì hiện tại chưa có một xác nhận nào công khai đủ rõ để Uni đóng dấu thành chính thức. Nhưng rumor vẫn là rumor. Phần nào chưa xác nhận, Uni sẽ nói thẳng là chưa xác nhận nha. William bước vào câu chuyện này với profile dễ hút spotlight. Cậu là main vocalist của LYKN, nhóm hình thành sau Project Alpha, và bản thân William từng thắng chương trình với danh hiệu King of Alpha trước khi khán giả Boy Love biết tới Them. William đã quá quen với sân khấu, máy quay, fan chan và lịch idol kiểu đang ăn cơm cũng có thể nghe câu 5 phút nữa lên live nha em. S lại đi từ hướng hoàn toàn khác. Anh từng là vận động viên bơi lội, có thời gian thi đấu ở cấp đội tuyển Thái Lan và từng giành giải huy chương đồng nội dung tiếp sức tại SEA Games. Một bên luyện thanh, một bên luyện phổi, một bên quen đứng giữa tiếng hét của fan, một bên nghe tiếng nước và tiếng còi xuất phát. GMMTV ghép hai anh đẹp trai này lại. Nhìn trên giấy đúng kiểu phòng casting hôm đó muốn thử nghiệm khoa học xã hội. Mà càng nhìn thì càng hợp. William nhanh, lanh, thích chọc và có kiểu nói chuyện dễ kéo người vào bên trong câu chuyện của cậu. Kết ngoài hình điềm hơn, đôi lúc hơi lạnh nếu chỉ nhìn ảnh, nhưng đứng cạnh William thì lại rất hay rơi vào trạng thái bị chọc cho tới đứng hình rồi cười bất lực. Một người quăng miếng, một người dính miếng. Fandom ngồi ngoài nhặt miếng đem về edit TikTok, chửi cung ứng hoàn chỉnh. Cuối năm 2023, fan đã bắt đầu thấy William với S xuất hiện cạnh nhau để đủ sinh nghi. Tới ngày 23 tháng 4 năm 2024, GMMTV công bố line-up và chốt đáp án. Tempo, hết That Skip a Beat, William vào vai Tem, trưởng nhóm nhạc Mark, S vào vai Paul, một người làm phim tài liệu được giao theo chân nhóm vào trong giai đoạn họ đứng trước nguy cơ tan rã. Nghe qua rất có mùi. Idol gặp anh quay phim rồi yêu nhau, nhưng lỗi của Tempo không nằm ở sự chuyên nghiệp kéo một người đi, tình cảm của người kia kéo lại, và hai người phải tìm cách yêu nhau trong lúc chính cuộc đời họ còn chưa đứng yên. Nhưng trước khi chemistry cháy màn hình, fandom đã cháy trước. Lúc pairing được công bố, một bộ phận fan LYKN phản ứng không tốt. Có người lo hoạt động couple ảnh hưởng đến lịch nhóm, có người vốn đẩy William với thành viên khác, có người không thích việc William tham gia Boy Love, và cũng có người quay sang công kích S chỉ vì anh là người được ghép với William. Cái hay là hai người không phải giả vờ quảng đó chưa từng xảy ra. Trong một lần chia sẻ sau này, William và S từng nhắc lại giai đoạn đầu như một khoảng thời gian khó khăn. S có lúc bị ảnh hưởng bởi phản ứng tiêu cực, còn William nhiều lần cho thấy cậu muốn tiếp tục đồng hành và làm việc cùng S. Một chi tiết được fandom dịch lại từ phỏng vấn và sân khấu có thể khác nhau tùy bản dịch, nên Uni không đánh dấu từng câu từng chữ, nhưng bức tranh chung khá rõ. Họ không bước vào Tempo với tâm thế ồ mọi thứ dễ quá. Những câu chuyện được cộng đồng nhắc lại về thời workshop cũng cho thấy có lúc chính cảnh vui, cảnh gần gũi lại khó hơn cảnh nặng tâm lý, vì hai người phải mất thời gian làm quen. Nghe hơi ngược đời ha, đóng phim tình cảm nhưng trước hết phải vượt qua giai đoạn bớt ngại nhau. Mà vì vậy, tới lúc chemistry bắt đầu chạy thật, fan cảm nhận được sự thay đổi rất rõ. William S giống 500 đặt sai chiều trước, đẩy nhau ra cái bục, rồi từ từ xoay đúng cực rồi mới hút lại. Sau này Fancom còn mang tên Magnet, đúng là vũ trụ làm branding trước cả phòng marketing. Tempo lên sóng ngày 13 tháng 12 năm 2024 và kết thúc vào ngày 7 tháng 3 năm 2025 với 13 tập. Phim đi theo nhịp slogan khá rõ, không nhồi cẩu lưng từ đầu, thay vào đó là ánh mắt, khoảng im lặng, những lời muốn nói rồi thôi, và vô số cơ hội để fandom tự phá hủy giấc ngủ bằng cách soi từng frame. Thêm nhìn Paul lâu hơn bình thường, có hint, Paul né ánh mắt, chắc chắn có chuyện. Hai người đứng sát nhau, kết luận fandom, cưới. Uni không phán xét, Uni chỉ ghi những phương pháp nghiên cứu hơi thiếu hội đồng đạo đức. Âm nhạc cũng giúp William S bật mạnh hơn. 5cm do William thể hiện trở thành một trong những ca khúc gắn chặt với Tempo. S có Your Last, hai người còn cùng hát Good Time. Đây là lợi thế riêng của pairing này, vì William không phải diễn viên tình cờ biết hát một chút, cậu là idol thật. Khi dự án chuyển từ phim sang sân khấu, William kéo phần biểu diễn lên rất tự nhiên. S thì không cần biến thành một phiên bản William thứ hai, anh đứng ở cực khác, nên khi hai người duet, cảm giác không phải hai ca sĩ thi nhau hát, mà giống như hai nhân vật kể tiếp câu chuyện bằng âm nhạc. Tem đẩy thuyền xem phim một lần, nghe Odd một lần, coi live step thêm một lần nữa, một sản phẩm, 3 vòng tiêu tiền, kinh tế sáng tạo thật đáng sợ. Rồi tới tập chính và drama lại tìm đúng địa chỉ. Sau cảnh hôn và đoạn thân mật giữa Tem và Paul, mạng xã hội nổ ra tranh cãi liên quan tới tuổi của William. William sinh tháng 2 năm 2005 và khi qua những cảnh này đã 19 tuổi, tức là người trưởng thành. Tuy vậy, một số tài khoản vẫn dùng cách gọi minor, phản đối việc cậu có cảnh thân mật với S. Sau đó xuất hiện thông tin GMMTV đã xóa một số bài quảng bá liên quan tới phần cuối của tập chính. Từ đó, rumor tăng tốc, người bảo công ty sắp cắt cảnh, người bảo tập phim sẽ bị chỉnh lại, người suy ra GMMTV không còn muốn đẩy William và S. Nhưng khi
fan kiểm tra từng nền tảng, nhiều nội dung vẫn còn nguyên, tập phim vẫn còn đó, và đây là bài học rất fandom thời mạng xã hội. Một chi tiết chưa rõ nguyên nhân cộng với vài bài đăng giận dữ có thể biến thành sự thật tuyệt đối sau đúng 10 phút, cho nên đoạn này đóng dấu rõ luôn, tranh cãi là có thật, còn các kiểu kết luận công ty, quay xe, các couple, chống William S thì không có bằng chứng đủ chắc để nói như phát tin đồn nghe được, nhưng nghe xong nhớ đặt xuống, đừng đội lên đầu chạy khắp làng. Sau Temple, pairing này không hề giảm nhiệt ngay như nhiều người từng lo. Ngày phát tập cuối 7 tháng 3 năm 2025, có Temple Outlast Speed Fan Party. Sau đó, William và Ed xuất hiện tại lớp Outloud Fan Fest năm 2025. Một khoảnh khắc được fandom chia sẻ rất nhiều là lúc Ed xúc động khi nói về hành trình của hai người đã trải qua. Còn William cũng thể hiện sự ủng hộ dành cho anh. Với fan theo từ đầu, khoảnh khắc đó giống như một cú We Make It hơn là fan service thông thường. Vâng, tới đây fandom đã có tên Westy, cùng với đó là Wesley, mascot gắn với William S. Tới mức này thì pairing đã có một hệ sinh thái fandom riêng rồi. Mốc lớn nhất năm 2025 là William S. We Mechanic FanCon diễn ra vào ngày 9 và ngày 10 tháng 8 tại Union Hall Bangkok. Cả hai đêm đều sold out theo hệ thống bán vé chính thức, kèm livestream cho fan quốc tế. Đây là lúc William S. chứng minh độ nóng không chỉ nằm trên mạng, fan thực sự bỏ tiền mua vé. 2 đêm, một fan kênh riêng, sân khấu được xoay quanh chemistry, âm nhạc, tương tác và thế mạnh riêng của từng người. Tên Mechanic lúc này nghe mới thấy đúng. 500 hút vào fan hô, hút tiền khỏi ví, hút cả Uni ngồi ngoài nghiên cứu mà cũng xích mở trang bán mệt. Uni yếu lòng nhưng may là nghèo. Sau Bangkok là loạt fan meeting quốc tế tại nhiều thị trường châu Á, châu Âu và Mỹ. Điểm quan trọng không nằm ở việc đọc hết lịch mà ở chỗ William S. đã đủ sức kéo fandom ra ngoài thị trường Thái Lan. Nhưng bài toán khó hơn không nằm ở thành công đó. Làm sao để fan yêu William S. mà không bắt họ sống mãi trong tempo? Me and Thi là một bước thử nhỏ. Trong phim phát từ cuối năm 2025 sang đầu 2026, Ed vào vai Mod, còn William vào vai Rom. Hai người không phải couple trung tâm, nhưng Rom Mod cho fandom thấy họ vẫn có thể đứng trong bối cảnh khác mà không cần bê nguyên năng lượng tempo sang. Tất nhiên fandom nhìn xong lại muốn thêm, cho fan một cameo, fan xin series, cho fan một cảnh, fan xin special spoil, cho fan một ánh mắt, fan giận luôn trailer cưới. Uni nói vậy vì Uni hiểu nghề. Rồi GMMTV công bố Maniac. Đây mới là bài test lớn. William đóng Dean, Ed đóng vai Mod và chỉ từ hướng quảng bá ban đầu cho thấy họ không định chơi lại đúng công thức cũ. Tempo mềm, chậm, nhiều khoảng lặng. Dean với Mod lại mang năng lượng hỗn loạn hơn, ám ảnh hơn, cờ đỏ hơn, có chất kéo co rõ hơn. Nếu Tempo là hai người đứng gần nhau mà khán giả phải nín thở chờ ai bước thêm một bước, thì Maniac có vẻ như hai khứa biết phía trước là biển cảnh báo mà vẫn nhìn nhau kiểu đi tiếp không. Đi, đương nhiên đi, khán giả đã mua vé tinh thần rồi. Đúng ngày 13 tháng 8 năm 2026, GMMTV vừa tung trailer chính thức của Maniac và công bố Opening Night cho ngày 29 tháng 8. Timeline đẹp tới mức Uni muốn viết bài review mà có cảm giác lịch phát hành cố tình ném content vào mặt mình. Maniac quan trọng vì nó trả lời câu hỏi William S có thật sự đứng vững như một pairing đa dự án hay không. Cặp đầu tiên thành công quá mạnh đôi khi lại thành bẫy. Khán giả yêu thêm với Bo, rồi dự án sau vừa chiếu rồi bắt đầu so sánh. Ánh mắt này có bằng không? Chemistry có bằng không? Nhạc có hay bằng 5cm không? Nếu William và Ed khiến fandom tin vào Dean và Mod như hai nhân vật mới hoàn toàn, đó mới là bước trưởng thành lớn nhất. Không sống nhờ ký ức cũ, không copy lại thành công cũ. Giờ tới khu vực nhạy cảm nhất. Rumor hẹn hò, tên William và Ed có gì đó ngoài đời đã tồn tại trước Tempo và được nuôi lớn sau khi hai người có nhiều tương tác công khai, sự kiện chung, livestream và những câu chọc ghẹo và khoảnh khắc chăm sóc nhau. Fandom thì tất nhiên gom clip, soi timeline, phân tích body language và nhớ những câu chính chủ có khi còn quên. Khả năng lưu trữ này NASA nên nghiên cứu. Nhưng Uni vẫn giữ nguyên tắc từ đầu. Thân thiết là một chuyện, hẹn hò là chuyện khác. Hai người có thể thực sự quý nhau, tin nhau, hợp nhau và hỗ trợ nhau. Những thứ đó nhìn thấy được qua công việc và tương tác công khai. Còn nhãn đang yêu cần xác nhận khác. Fan service cũng là một phần của ngày này. Couple event tồn tại để tạo sự tương tác, sân khấu tồn tại để fan vui. Cho nên nếu chưa có xác nhận rõ ràng từ William và Ed, Uni vẫn mở rumor để đúng ngăn rumor. Đừng lấy wishful thinking của fandom rồi ép thành giấy đăng ký kết hôn online. Tội hai anh lắm. Thứ Uni hứng thú hơn chuyện real hay không real lại là cách William Ed giữ được hai sự nghiệp song song. William vẫn là thành viên, LYKN vẫn có hoạt động nhóm, âm nhạc, sân khấu, concert. Cậu không biến mất khỏi nhóm chỉ để là một nửa của couple. Ed cũng không bị thu nhỏ thành người đứng cạnh William. Anh có con đường diễn xuất riêng, quá khứ vận động viên và bản sắc riêng. Đây mới là nền móng quan trọng. Một pairing bền không phải vì hai người dính nhau mọi lúc. Cặp bền khi tách ra, mỗi người vẫn đứng được. Ghép lại họ tạo thành một lớp giá trị mà khi đứng riêng không có. William mang âm nhạc và năng lượng sân khấu. Ed mang độ điềm và phản ứng rất dễ làm những màn chọc ghẹo của William bật lên. Hai nhịp khác nhau nên tương tác của họ khi bị phẳng. Nếu chỉ hỏi vì sao William S nổi, nói visual đẹp thì chưa đủ. GMMTV thiếu gì người đẹp, còn nói chemistry tốt. Cũng đúng nhưng vẫn thiếu. Ngàn boy lớp thiếu gì cặp có chemistry. William S có thêm một thứ mà khó nhân bản hơn. Câu chuyện phát triển mà fandom đã chứng kiến từ đầu. Từ pairing bị nghi ngờ, từ phản ứng tiêu cực, từ workshop không hoàn toàn dễ dàng, rồi tempo slow burn, drama tập chính, sân khấu cảm xúc, fan kênh sold out, tour quốc tế và bây giờ là một dự án mới. Cái cảm giác tôi đã ở đây từ lúc mọi thứ chưa chắc chắn khiến fan gắn bó rất mạnh.
Marketing có thể hỗ trợ chuyện đó, nhưng không thể tự bịa ra toàn bộ hành trình. Và tới đây, câu hỏi thú vị nhất về William S. Không còn là hai người có yêu nhau thật không? Câu đó cứ để fandom cãi tiếp. Uni xin phép bảo toàn pin điện thoại. Câu đáng xem hơn là khi Humaniac chính thức bắt đầu, William và S có khiến chính Westy quên đi thêm và Bo trong vài phút để tin vào Dean với Moss hay không? Nếu làm được, pairing này sẽ bước sang một level khác, không còn là cặp của Tempo, mà là hai diễn viên sẵn sàng theo một câu chuyện mới, một chemistry mới, một kiểu hỗn loạn mới. Ngày 29 tháng 8 sẽ cho chúng ta tín hiệu đầu tiên. Còn Westy nào đang nói, tôi bình tĩnh lắm, trailer xem đúng một lần, nhưng trong máy đã có 8 screenshot của Dean với Moss thì xuống comment tự thú đi. Uni không phán xét, Uni chỉ cần biết mình không phải là người duy nhất mất khả năng nghiên cứu khách quan.